Chào bạn. Nếu video này xuất hiện trên màn hình của bạn lúc này, đó không phải là thuật toán đâu. Đó là một tín hiệu. Vũ trụ đang cố gắng gửi cho bạn một lời nhắn mà bạn đã phớt lờ suốt bấy lâu nay. Bạn đã sẵn sàng để nghe sự thật chưa? Lời gọi thức tỉnh khi bạn đã đến đúng nơi. Nếu bạn đang nghe những lời này, xin đừng vội vàng. Hãy cho phép chính mình dừng lại chỉ một chút thôi. Dừng lại giữa dòng đời hối hận. Dừng lại giữa những suy nghĩ chưa bao giờ chịu im lặng. Dừng lại để lắng nghe chính mình. Không phải ngẫu nhiên mà bạn ở đây. Không phải tình cờ mà video này xuất hiện trước mắt bạn. Khi một linh hồn chưa sẵn sàng, con đường sẽ không mở. Khi một người chưa đủ duyên, thông điệp sẽ không chạm. Bạn đã được lựa chọn, không phải bởi ai bên ngoài, mà bởi chính tần số của bạn. Có thể bạn đã trải qua rất nhiều điều trong đời. Những nỗi đau không nói thành lời. Những tổn thương mà bạn luôn phải ổn trước mặt người khác. Những câu hỏi lặp đi lặp lại trong đêm khuya. Tại sao tôi vẫn thấy trống rỗng dù đã cố gắng rất nhiều? Vì sao hạnh phúc luôn đến rồi rời đi? Có phải cuộc đời này chỉ có như vậy? Nếu bạn từng có những câu hỏi đó, xin hãy biết rằng bạn không hề sai. Trong Phật pháp có một sự thật rất sâu. Khổ đau không phải là hình phạt, khổ đau là lời gọi. Lời gọi của linh hồn đang thức dậy. Bạn đã sống rất lâu trong thế giới 3D, nơi mọi thứ được đo bằng tiền bạc, địa vị, thành tựu, sự công nhận. Nơi bạn được dạy phải trở thành ai đó, phải đủ giỏi, phải được yêu, phải không được yếu đuối. Nhưng càng chạy theo, bạn càng mệt. Càng cố nắm, bạn càng thấy trống không. Bởi vì linh hồn bạn không đến đây để sống một cuộc đời vay mượn. Có một tầng tồn tại khác đang chờ bạn nhớ lại. Người ta gọi đó là 5D. Không phải là nơi chốn, mà là trạng thái ý thức. 5D là khi bạn không còn sống trong sợ hãi. Bạn không còn tìm kiếm giá trị bên ngoài. Bạn không còn chống lại chính mình. 5D là khi bạn trở về. Phật dạy tâm ngoại vô vật. Ngoài tâm không có gì thật để nắm giữ. Bạn đã tìm hạnh phúc ở quá nhiều nơi. Trong con người khác, trong tương lai chưa tới, trong quá khứ đã qua. Nhưng chưa từng ngồi yên đủ lâu để thấy rằng thứ bạn tìm chính là người đang tìm. Hãy hít một hơi thật sâu và thở ra thật chậm. Ngay lúc này, bạn không cần sửa chữa gì cả. Không cần trở nên tốt hơn. Không cần trở thành phiên bản hoàn hảo. Thức tỉnh không phải là trở thành một con người mới. Thức tỉnh là ngừng chạy trốn con người thật của bạn. Có thể bạn đang mang trong mình một đứa trẻ bị bỏ quên. Đứa trẻ từng tổn thương, từng không được lắng nghe, từng nghĩ rằng nếu mình khác đi chắc sẽ được yêu hơn. Đứa trẻ đó chưa bao giờ rời khỏi bạn. Nó chỉ đang chờ bạn quay lại. Khổ đau của bạn không phải vì bạn yếu đuối. Khổ đau vì bạn đã mạnh mẽ quá lâu. Vũ trụ không gửi bạn đến đây để làm bạn sợ hãi. Vũ trụ gửi bạn đến đây để nhắc bạn nhớ. Bạn là hạt giống tinh tú. Bạn mang trong mình trí tuệ cổ xưa. Bạn không nhỏ bé như bạn từng nghĩ. Chỉ là trước khi ánh sáng bật lên, bóng tối luôn xuất hiện trước. Nếu nước mắt bạn chảy, hãy để nó chảy. Đó không phải yếu đuối. Đó là linh hồn đang thở ra lần đầu sau rất lâu. Nếu tim bạn ấm lên, hãy cho phép mình mỉm cười. Bạn đang nhớ lại chính mình. Và trước khi bước sang phần tiếp theo, hãy thì thầm không cần ai nghe ngoài bạn. Tôi đã sẵn sàng. Không phải sẵn sàng để trở nên vĩ đại, mà sẵn sàng để sống thật. Hành trình chỉ vừa mới bắt đầu. Phần 2, khổ đau không phải sai lầm, dấu hiệu linh hồn đang thức. Nếu bạn đang ở trong giai đoạn đau đớn,
rối bời, mất phương hướng. Xin đừng vội kết luận rằng cuộc đời đang chống lại bạn. Sự thật sâu hơn là linh hồn bạn đang gõ cửa từ bên trong. Khổ đau không đến để trừng phạt. Khổ đau đến khi một linh hồn không còn chịu ngủ yên trong khuôn mẫu cũ. Bạn có nhận ra không? Những điều từng khiến bạn hài lòng giờ không còn đủ nữa. Những thành công từng khiến bạn tự hào giờ bỗng trở nên trống rỗng. Những mối quan hệ từng quen thuộc giờ bắt đầu lung lay. Không phải vì bạn sai, mà vì bạn đã lớn hơn chiếc áo cũ của mình. Trong Phật Pháp, khổ, dukkha là sự thật đầu tiên, nhưng không phải để tuyệt vọng, mà để thức tỉnh. Khi linh hồn còn ngủ, con người chịu đựng trong im lặng. Khi linh hồn bắt đầu thức, con người không thể chịu đựng như cũ nữa. Đó là lúc bạn không thể sống giả tạo thêm, không thể hy sinh bản thân để làm vừa lòng tất cả, không thể tiếp tục chạy theo những thứ không còn rung động. Khổ đau xuất hiện như một chuông báo thức. Bạn từng hỏi, tại sao mọi thứ sụp đổ cùng lúc? Bởi vì thức tỉnh không xảy ra từng phần nhỏ. Nó xảy ra như một làn sóng. Những gì không còn cùng tần số sẽ rơi rụng. Những gì không thật sẽ bị phơi bày. Những gì bạn cố né tránh sẽ đứng thẳng trước mặt bạn. Không phải để làm bạn gục ngã, mà để bạn không còn sống trong vô thức. Có một sự thật rất nhẹ nhưng rất sâu. Bạn không đau vì cuộc đời khắc nghiệt. Bạn đau vì linh hồn bạn đang mở rộng nhanh hơn bản ngã. Giống như hạt mầm phải nứt vỡ mới vươn lên ánh sáng. Nếu không đứt, nó sẽ mãi nằm yên trong bóng tối. Bạn không hỏng, bạn đang chuyển hóa. Hãy lắng nghe khổ đau bằng sự tử tế. Đừng vội sửa chữa nó, đừng vội xua đuổi nó. Hãy hỏi khẽ trong tim mình, người đến để dạy ta điều gì? Bạn sẽ ngạc nhiên khi nhận ra khổ đau chỉ muốn bạn thành thật. Thành thật với nỗi sợ, thành thật với tổn thương, thành thật với khát khao được là chính mình. Khi bạn ngừng chống lại khổ đau, nó bắt đầu dịu xuống. Khi bạn nhìn thẳng vào nó bắt đầu chuyển hóa thành trí tuệ. Và khi bạn hiểu rằng, bạn sẽ mỉm cười mà nói rằng, thì ra ta không bị lạc, ta chỉ đang tỉnh. Câu chuyện chiếc bình gốm và vết nứt tự tại sao. Có một người thợ gốm dành cả đời để tạo ra những chiếc bình hoàn hảo nhất. Trong góc xưởng của ông có một chiếc bình gốm rất đẹp, lớp men xanh ngọc bích láng mịn. Nó tự hào vì mình không có một tì vết nào, luôn được trưng bày ở vị trí trang trọng nhất. Nó tin rằng giá trị của mình nằm ở sự nguyên vẹn và hoàn hảo. Thế nhưng, một ngày nọ, một trận động đất khẽ làm chiếc bình rơi xuống. Nó không tan tành, nhưng trên thân mình xuất hiện một vết nứt dài, sắc lẹm. Chiếc bình rơi vào hoảng loạn. Nó cảm thấy mình đã hỏng, thấy mình thật xấu xí và vô dụng. Nó cố gắng dùng lớp bụi bẩn bám vào để che đi vết nứt, lo sợ rằng nếu ai đó nhìn thấy, họ sẽ vứt bỏ nó vào sọt rác. Nó sống trong những ngày đêm đầy khổ đau, tự trách và trống rỗng. Lúc đó, người thợ gốm già điềm nhiên cầm chiếc bình lên. Thay vì vứt đi hay hàn gắn nó bằng lớp men cũ, ông lấy vàng sọng lỏng, tỉ mỉ đổ đầy vào vết nứt ấy. Khi vàng khô lại, chiếc bình không còn như xưa. Một đường chỉ vàng rực rỡ chạy dọc thân bình, biến vết nứt đau đớn trở thành một tác phẩm nghệ thuật vô giá. Người thợ khẽ nói, còn không hỏng, vết nứt này không phải là sai lầm, đó là nơi để vàng có thể chảy vào. Bạn thân mến, bạn chính là chiếc bình ấy. Những tổn thương, những lần vỡ vụn trong tâm hồn mà bạn đang chịu đựng không phải để hủy hoại bạn. Đó là lúc lớp vỏ cứng nhắc của bản ngã phải nứt ra, để ánh sáng và trí tuệ của linh hồn thực sự được tuôn chảy. Đừng sợ hãi những vết nứt của chính mình, bởi vì nếu không có những khoảng hở đau đớn đó, làm sao ánh sáng của sự thức tỉnh có thể tìm đường vào bên trong. Bạn không hề lạc lối,
bạn chỉ đang được dắt vàng bởi chính những trải nghiệm của cuộc đời mình. Phần 3. Thế giới 3D và nhà tù tần số. Trước khi bạn tự trách mình rằng tại sao tôi mãi không hạnh phúc, xin hãy hiểu một sự thật rất quan trọng. Bạn đã được dạy cách sống trong một thế giới không dành cho linh hồn thức tỉnh. Người ta gọi đó là thế giới 3D. 3D không xấu, nhưng 3D chỉ nhìn thấy phần bề mặt của sự sống. Trong 3D, giá trị của bạn được đo bằng bạn làm được gì. Sự an toàn được đo bằng bạn có bao nhiêu. Tình yêu được đo bằng bạn đáp ứng được gì cho người khác. Bạn được khen khi bạn ngoan, bạn giỏi, bạn hy sinh, bạn không gây rắc rối, và vân vân. Bạn quên mất cách lắng nghe chính mình. 3D dẫn hành bằng sợ hãi, sợ thiếu tiền, sợ bị bỏ rơi, sợ không đủ tốt, sợ khác người, sợ sống thật sẽ mất tất cả. Sợ hãi tạo ra tần số thấp, và tần số thấp tạo ra một nhà tù vô hình. Bạn không bị giam bằng tường, bạn bị giam bằng niềm tin. Nhà tù tần số không cần cai ngục, vì mỗi người tự trở thành cai ngục của chính mình. Bạn tự nói, thôi chịu dậy cho yên, ai cũng sống thế mà, mình không có lựa chọn. Nhưng sự thật là bạn có lựa chọn, chỉ là bạn chưa dám trả giá cho tự do. Phật dạy, chúng sinh sở dĩ luân hồi là vì chấp vào vai trò, danh xưng, quá khứ, tổn thương, hình ảnh bản thân. 3D nuôi dưỡng sự chấp đó mỗi ngày. Bằng so sánh, bằng phán xét, bằng áp lực phải trở thành. Có một dấu hiệu rất rõ cho thấy bạn đã bắt đầu vượt khỏi 3D. Bạn thấy mệt với những cuộc đua vô nghĩa. Bạn không còn hứng thú chứng minh mình đúng. Bạn khao khát sự yên tĩnh nhiều hơn tiếng vỗ tay. Bạn bắt đầu hỏi, sống vậy có thật là sống không? Nếu bạn đang như thế, xin chúc mừng. Bạn không hỏng, bạn đang thoát ra. Nhưng thoát ra không dễ. Vì khi tần số bạn thay đổi, mọi thứ xung quanh sẽ phản ứng. Người khác có thể nói bạn là yếu, mơ mộng, khó hiểu, không sao cả. Khi tù nhân bước ra ánh sáng, mất họ sẽ đâu. Nhưng nếu quay lại bóng tối, linh hồn họ sẽ chết. 3D dạy bạn thấy rồi mới tin. Nhưng thế giới cao hơn dạy bạn tin rồi mới thấy. Khi bạn thay đổi ý thức, thực tại sẽ đi theo sau. Không phải bằng phép màu bên ngoài, mà bằng sự dịch chuyển rất sâu bên trong. Hãy tự hỏi nhẹ nhàng, có bao nhiêu lựa chọn của tôi đến từ sợ hãi? Có bao nhiêu quyết định của tôi không phải từ trái tim? Chỉ cần nhận ra, nhà tù đã bắt đầu nứt. Bạn không cần bỏ cuộc đời 3D. Bạn chỉ cần đừng để nó điều khiển linh hồn bạn. Bạn có thể sống giữa đời, nhưng không đánh mất mình, làm việc, nhưng không bán rẻ linh hồn, yêu thương, nhưng không tự xóa mình để được yêu. Đó là con đường trung đạo. Đó là trí tuệ. Và khi bạn bước ra khỏi nhà tù tần số, bạn sẽ nhận ra một điều rất giản dị. Không ai nhốt bạn cả. Chỉ là bây giờ bạn đã đủ tỉnh để mở cửa. Phần 4. Tâm ngoại vô vật khi thế giới nằm trong bạn. Nếu có một câu nói đủ sức làm thay đổi toàn bộ cách bạn nhìn cuộc đời, thì đó chính là lời dạy này của Phật. Tâm ngoại vô vật. Ngoài tâm không có một thế giới riêng biệt nào tồn tại. Nghe thì đơn giản, nhưng nếu thật sự thấu hiểu, cả đời bạn sẽ rẽ sang một hướng khác. Từ rất lâu, con người tin rằng cuộc đời nằm ngoài kia, hạnh phúc ở bên ngoài, khổ đau đến từ bên ngoài. Người khác làm ta buồn, hoàn cảnh làm ta khổ. Vì vậy ta chạy, ta chống đỡ, ta tìm cách kiểm soát thế giới. Nhưng càng kiểm soát ta càng mệt, càng sửa đời ta càng rối.
Không phải vì bạn yếu, mà vì bạn đang đi ngược chiều sự thật. Phật không dạy ta chạy trốn thế giới. Phật chỉ nhẹ nhàng chỉ rằng thế giới bạn đang sống thực ra đang được chiếu ra từ bên trong bạn. Cùng một bầu trời, người đang bình an thấy trời xanh, người đang khổ đau thấy trời u ám. Cùng một lời nói, người có tâm vẫn nghe rất nhẹ, người đầy tổn thương nghe thành sao cứa. Không phải vì thế giới khác nhau, mà vì tâm đang khác nhau. Khi tâm bạn đầy sợ hãi, thế giới hiện lên như một nơi nguy hiểm. Khi tâm bạn đầy so sánh, thế giới biến thành cuộc đua không hồi kết. Khi tâm bạn đầy tổn thương, đâu đâu cũng là người làm bạn đau. Không phải cuộc đời tàn nhẫn, chỉ là tâm bạn đang kêu cứu. Tâm ngoại vô vật không có nghĩa là phủ nhận thực tại, mà là ngưng trao quyền lực cho nó. Bạn vẫn sống giữa đời, vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn đối diện khó khăn. Nhưng bạn không còn để những thứ đó định nghĩa giá trị của mình. Có một khoảnh khắc rất quan trọng trong hành trình thức tỉnh, khi bạn nhận ra không phải tôi cần cuộc đời đối xử nhẹ nhàng hơn, mà là tôi cần quay về đối xử tử tế với chính mình. Ngay khoảnh khắc đó, thế giới bắt đầu dịu xuống. Không phải vì nó thay đổi, mà vì bạn không còn chống lại nó. Tâm không phải là suy nghĩ, tâm không phải là cảm xúc. Suy nghĩ đến rồi đi, cảm xúc sinh rồi diệt. Tâm là không gian đang biết mọi thứ đang xảy ra. Giống như bầu trời, không cần chữ mây, cũng không cần đuổi mây. Khi bạn đồng nhất mình với suy nghĩ, một ý nghĩ tiêu cực có thể phá hỏng cả ngày. Khi bạn an trú trong tâm, suy nghĩ chỉ là khách ghé thăm. Khách đến, khách đi, chủ nhà vẫn yên. Bạn không cần nghĩ tích cực suốt ngày. Đó không phải Phật thích. Phật pháp là thấy rõ nỗi buồn khi nó đến, thấy rõ cơn giận khi nó sinh, thấy rõ sợ hãi khi nó khởi. Không chạy, không dán nhãn, không phán xét, chỉ nhìn. Và điều kỳ lạ xảy ra, cái được nhìn bắt đầu tan. Bạn từng tìm bình an trong người khác, một nơi chốn, một tương lai tốt hơn, một phiên bản hoàn hảo hơn của mình. Nhưng bình an không nằm ở đó. Bình an chỉ xuất hiện khi bạn ở lại với tâm mình, không chạy trốn, không chỉnh sửa. Tâm ngoại vô vật là khi bạn hiểu rằng không ai có thể lấy đi bình an của bạn nếu bạn không trao nó đi. Không hoàn cảnh nào có thể làm bạn sụp đổ nếu bạn không bám chấp vào câu chuyện của nó. Không quá khứ nào còn quyền lực khi bạn thôi đồng nhất mình với nó. Ngay lúc này, hãy dừng lại một chút, cảm nhận hơi thở, cảm nhận thân thể, cảm nhận sự có mặt của bạn. Không cần đạt gì cả, không cần sửa gì cả. Chỉ ở đây, khoảnh khắc đó, bạn đang sống trong sự thật. Và rồi bạn sẽ mỉm cười rất nhẹ khi nhận ra mình đã đi tìm cả đời thứ chưa từng rời khỏi mình. Thế giới chưa bao giờ nằm ngoài bạn, nó chỉ đang phản chiếu trạng thái tâm của bạn mà thôi. Câu chuyện người lái đò và mặt hồ soi bóng. Ở một ngôi làng cổ, có một người lái đò già nổi tiếng với sự bình thản lạ lùng. Một ngày nọ, có một chàng trai trẻ tìm đến, gương mặt đầy vẻ mệt mỏi và oán trách. Anh ta than thở: "Thưa cụ, sao cuộc đời này tàn nhẫn với con quá. Con đã cố gắng sống tốt, nhưng nhìn đâu cũng thấy sự dối trá, cạnh tranh và đau khổ. Thế giới này như một cái nhà tù kìm kẹp con vậy." Ông lão lái đò không đáp, chỉ mời anh lên thuyền. Khi ra đến giữa dòng sông lặng sóng, ông bảo anh nhìn xuống mặt nước. Anh thấy hình ảnh một chàng trai cau có, đôi mắt đầy quầng thâm và vẻ mặt u ám hiện lên rõ mồn một.
Ông lão khẽ hỏi: "Con thấy gì dưới đó?" Anh trả lời: "Con thấy một kẻ thất bại và một thế giới buồn bã." Lúc này, ông lão cầm một viên đá nhỏ ném xuống mặt hồ. Những dòng sóng loang lổ làm hình ảnh dưới nước vỡ vụn, méo mó. Ông nói: "Thế giới 3D mà con đang sống cũng giống như những dòng sóng này vậy. Con bị cuốn vào những danh vọng, so sánh và sợ hãi. Đó là những viên đá mà người đời và chính con ném xuống tâm mình. Khi mặt hồ dao động, con không còn thấy được sự thật, con chỉ thấy sự méo mó của nỗi đau." Chàng trai lặng im. Một lúc sau, khi mặt nước tĩnh lặng trở lại, ông lão tiếp tục: "Con tưởng rằng con khổ vì dòng sông, nhưng thực ra con khổ vì hình bóng của chính mình phản chiếu trên đó. Tâm con mang theo bão tố, nên nhìn đâu cũng thấy sóng gió. Nếu tâm con là mặt hồ tĩnh lặng, thì dù bầu trời có sấm sét, hồ nước vẫn chỉ phản chiếu sấm sét mà không hề bị nó làm tổn thương." Anh chợt bừng tỉnh. Hóa ra bấy lâu nay anh mải mê chạy đi sửa sang hình bóng dưới nước, tìm cách làm cho mặt hồ phẳng lặng bằng sức lực, mà quên mất rằng chỉ cần người trên bờ là anh ngồi yên lại, mọi thứ sẽ tự khắc an bài. Thế giới chưa bao giờ quay lưng với bạn. Nó chỉ là một tấm gương khổng lồ phản chiếu chính xác những gì bạn đang mang trong lòng mà thôi. Phần 5. Ý thức là quyền năng tối thượng. Có một điều rất quan trọng mà hầu hết con người chưa từng được dạy. Không phải vì nó khó hiểu, mà vì nếu hiểu ra, bạn sẽ không còn dễ bị điều khiển nữa. Quyền năng lớn nhất của bạn không phải tiền bạc, không phải kiến thức, không phải mối quan hệ, mà là ý thức. Ý thức không phải là suy nghĩ. Ý thức không phải là cảm xúc. Ý thức là ánh sáng đang biết mọi suy nghĩ và cảm xúc đó. Khi bạn chưa nhận ra ý thức của mình, bạn sống như một chiếc lá trôi. Suy nghĩ kéo bạn đi, cảm xúc nhấn bạn xuống, hoàn cảnh đẩy bạn về phía trước. Nhưng khi bạn tỉnh ra, bạn trở thành người đang quan sát con sông, chứ không còn là kẻ bị cuốn trong dòng nước. Phật dạy: nhất thiết duy tâm tạo. Mọi pháp đều khởi từ tâm. Nhưng tâm ở đây không phải là suy nghĩ lộn xộn trong đầu bạn, mà là tận ý thức sâu hơn, nơi bạn lựa chọn mình đang là ai trong khoảnh khắc này. Hãy nhìn lại cuộc đời bạn, không phải những gì đã xảy ra, mà là cách bạn phản ứng trước những gì xảy ra. Cùng một mất mát, có người gục ngã cả đời, có người thức tỉnh và mở ra một con đường mới. Cùng một tổn thương, có người đóng chặt trái tim, có người học cách yêu thương sâu hơn. Sự khác biệt không nằm ở biến cố, sự khác biệt nằm ở ý thức. Ý thức giống như tần số phát sóng. Cuộc đời bạn là chương trình bạn đang thu được. Khi ý thức bạn đầy sợ hãi, bạn sẽ thấy thế giới đầy đe dọa. Khi ý thức bạn đầy thiếu thốn, bạn sẽ luôn thấy chưa đủ. Khi ý thức bạn đầy oán trách, bạn sẽ gặp toàn những tình huống để trách. Không phải vũ trụ trừng phạt bạn, vũ trụ chỉ phản hồi trung thực. Có một sự thật rất sâu nhưng rất dịu. Vũ trụ không nghe lời bạn nói. Vũ trụ lắng nghe trạng thái bạn đang sống trong đó. Bạn có thể nói tươi ổn, nhưng nếu bên trong đầy căng thẳng, thực tại sẽ tiếp tục phản chiếu căng thẳng. Bạn có thể cầu xin bình an, nhưng nếu bên trong đầy chống cự, bình an không thể đến. Khi bạn thay đổi ý thức, bạn không cần ép buộc cuộc đời phải khác đi. Cuộc đời tự thay đổi, không phải bằng phép màu ồn ào, mà bằng những dịch chuyển rất tinh tế. Bạn gặp đúng người hơn, bạn rời xa những gì không còn hợp, những cánh cửa mở ra tự nhiên. Những điều từng khó bỗng trở nên nhẹ. Ý thức thức tỉnh không khiến bạn trở nên cao hơn người khác, nó khiến bạn khiêm nhường hơn. Bạn hiểu rằng mỗi người đang ở đúng bài học của họ. Không ai cần bị sửa chữa, không ai cần bị đánh thức bằng ép buộc.
Ánh sáng không tranh cãi với bóng tối. Ánh sáng chỉ hiện diện. Có một khoảnh khắc rất quan trọng trên con đường này, khi bạn tôi hỏi làm sao để kiểm soát cuộc đời. Và bắt đầu hỏi tôi đang hiện diện với cuộc đời bằng ý thức nào. Ngay lúc đó, quyền năng trở về tay bạn. Bạn không cần trở thành ai khác. Bạn không cần có thêm điều gì. Bạn chỉ cần nhận ra mình đang đồng nhất với điều gì, nhẹ nhàng buông nó xuống, quay về làm người đang biết. Trong trạng thái đó, sợ hãi mất sức mạnh, quá khứ mất quyền chi phối, tương lai không còn ám ảnh, chỉ còn sự sống đang thở. Hãy nhớ điều này thật nhẹ. Bạn không đến đây để kiểm soát thế giới. Bạn đến đây để tỉnh thức trong thế giới. Và khi ý thức bạn thay đổi, bạn sẽ không còn hỏi bao giờ cuộc đời mới khác. Bạn sẽ mỉm cười và biết rằng nó đã khác rồi ngay từ bên trong. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào một vùng rất nhạy cảm nhưng rất thật. Vùng an toàn đau khổ. Vì sao con người quen khổ mà sợ hạnh phúc? Phần 6. Vùng an toàn đau khổ. Vì sao bạn chưa dám bước ra? Có một nghịch lý rất lặng lẽ trong đời sống con người. Nhiều người không sợ khổ. Họ sợ hạnh phúc. Không phải vì họ không muốn an yên, mà vì đau khổ đã trở thành nơi quen thuộc. Bạn có nhận ra không? Có những nỗi buồn bạn đã mang quá lâu, đến mức nếu buồn ra, bạn không biết mình là ai nữa. Đó chính là vùng an toàn đau khổ. Vùng an toàn không có nghĩa là dễ chịu. Nó chỉ có nghĩa là quen thuộc, quen với, lo lắng mỗi ngày, chờ đợi điều xấu xảy ra, tự trách mình, hy sinh đến kiệt sức, sống trong mối quan hệ làm mình đau. Khổ đau lặp lại nhiều lần sẽ được hệ thần kinh xem là bình thường, và bất cứ điều gì khác với nó đều bị xem là nguy hiểm. Khi cơ hội đến, bạn chần chừ. Khi hạnh phúc gõ cửa, bạn nghi ngờ. Khi có người yêu thương thật lòng, bạn sợ họ sẽ rời đi. Không phải vì bạn yếu đuối, mà vì bên trong bạn chưa từng được dạy cách an toàn trong hạnh phúc. Có những người nói, em quen khổ rồi, khổ cũng được. Nhưng sự thật sâu hơn là họ chưa từng học cách ở yên trong niềm vui mà không thấy tội lỗi. Họ thấy vui thì lo mất, an thì lo biến cố, nhẹ thì sợ đời trừng phạt. Đó không phải trực giác. Đó là ký ức tổn thương đang điều khiển hiện tại. Vùng an toàn đau khổ được xây dựng từ rất sớm. Có thể là tuổi thơ phải cố gắng để được yêu, phải ngoan, phải giỏi, phải chịu đựng, phải hy sinh bản thân để giữ hòa khí. Khi ấy, linh hồn học một niềm tin rất sâu. Muốn được chấp nhận phải chịu đau. Niềm tin này không sai lúc đó. Nó đã giúp bạn sống sót. Nhưng nếu mang theo nó mãi, nó sẽ trở thành nhà tù vô hình. Bạn không bước ra không phải vì không thể, mà vì một phần trong bạn sợ rằng nếu tôi hạnh phúc tôi sẽ bị bỏ rơi. Nếu tôi sống thật tôi sẽ không được yêu. Thức tỉnh không phải là xóa bỏ vùng an toàn đau khổ. Thức tỉnh là nhìn thấy nó bằng sự dịu dàng, nói với nó rằng cảm ơn vì đã bảo vệ tôi suốt những năm tháng đó. Nhưng bây giờ tôi đã lớn rồi. Tôi có thể học một cách sống khác. Bạn không cần nhảy vọt ngay, chỉ cần bước ra từng chút một. Cho phép mình vui mà không giải thích. Cho phép mình nghĩ mà không thấy có lỗi. Cho phép mình được yêu mà không đề phòng. Mỗi lần như vậy, bạn đang dạy lại hệ thần kinh. Hạnh phúc là an toàn. Có thể bạn sẽ thấy lạ lẫm. Có thể bạn sẽ thấy trống trải. Có thể bạn sẽ thấy không quen. Đừng quay lại. Đừng tự cáo mình về nỗi khổ cũ chỉ vì nó quen. Sự không quen đó chính là dấu hiệu.
bạn đang thoát khỏi luân hồi cũ. Hãy nhớ một câu này thật chậm. Bạn không sinh ra để chịu đựng cả đời. Bạn sinh ra để tỉnh thức và yêu thương. Và hạnh phúc không phải phần thưởng. Nó là trạng thái tự nhiên khi bạn không còn chống lại chính mình. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào một vùng rất sâu của chữa lành. Đứa trẻ bên trong bóng tối cảm xúc, nơi mọi chu kỳ bắt đầu và kết thúc. Phần 7, đứa trẻ bên trong đang khóc. Có một phần trong bạn không nói thành lời, không tranh cãi, không đòi hỏi, nhưng nó đang khóc rất lâu rồi. Đó là đứa trẻ bên trong. Không phải đứa trẻ của tuổi tác, mà là đứa trẻ của ký ức, của những lần bạn không được ôm khi cần, không được lắng nghe khi đau, không được là chính mình để được yêu. Bạn có thể đã lớn, có thể mạnh mẽ, có thể rất giỏi chịu đựng, nhưng đứa trẻ ấy vẫn đứng đó trong một góc rất sâu của linh hồn, với một câu hỏi chưa từng được trả lời: tại sao con phải cố gắng như vậy mới được yêu? Mỗi lần bạn thấy mình phản ứng quá mạnh với một lời nói nhỏ, sợ bị bỏ rơi dù chưa có gì xảy ra, im lặng khi cần nói, cho đi quá nhiều rồi tủi thân, đó không phải bạn của hiện tại. Đó là đứa trẻ năm xưa đang cầu cứu. Đứa trẻ ấy không cần bạn sửa nó, không cần bạn dạy đạo lý, không cần bạn bảo thôi chuyện cũ rồi. Nó chỉ cần bạn ở lại. Ngày xưa khi nó buồn, có thể không ai hỏi. Khi nó khóc, có thể bị bảo là yếu đuối. Khi nó sợ, có thể bị ép phải mạnh mẽ. Thế là nó học cách nuốt cảm xúc vào trong. Và bạn gọi đó là trưởng thành. Nhưng cảm xúc không biến mất. Chúng chờ một ngày bạn đủ tỉnh, đủ chậm, đủ an toàn để quay về. Chữa lành đứa trẻ bên trong không phải là đào bới đau khổ, mà là cho phép mình cảm những điều ngày xưa không được phép. Buồn thì buồn, sợ thì sợ, tủi thân thì tủi thân. Không phán xét, không sửa chữa, không cần đúng sai. Hãy thử một khoảnh khắc này, ngay bây giờ. Nhắm mắt lại, hít một hơi thật chậm. Hình dung một đứa trẻ đang đứng trước mặt bạn. Có thể là bạn lúc 5 tuổi, hoặc 7, hoặc 10. Nhìn vào mắt nó, bạn sẽ thấy gì? Sợ hãi, mệt mỏi, cô đơn. Rồi bạn cúi xuống và nói điều mà ngày xưa bạn rất cần nghe. Con không sai. Con không cần phải giỏi mới đáng yêu. Con được phép là chính con. Ta ở đây rồi. Bạn không cần làm gì lớn lao, chỉ cần ở lại thêm vài giây. Chính khoảnh khắc đó là lúc dòng thời gian chữa lành chính nó. Nhiều người tìm giác ngộ ở rất xa, nhưng sự thức tỉnh thật sự bắt đầu từ việc ôm lấy đứa trẻ bị bỏ quên. Khi đứa trẻ được lắng nghe, bạn sẽ thấy phản ứng bớt cực đoan, nỗi sợ dịu lại, trái tim mềm hơn, và lòng từ bi với chính mình nở ra. Đứa trẻ bên trong không cần bạn hoàn hảo, nó chỉ cần bạn thành thực. Và khi bạn dám quay về với nó, bạn sẽ hiểu một điều rất sâu: không ai có thể chữa lành bạn ngoài trừ chính tình thương của bạn. Phần 8. Bóng tối cảm xúc, nơi ánh sáng được sinh ra. Có một điều rất ít người được dạy: ánh sáng không sinh ra từ việc tránh né bóng tối. Ánh sáng được sinh ra khi bạn dám ở lại với nó. Bóng tối cảm xúc không phải là xấu. Nó chỉ là những phần trong bạn từng không được yêu đúng cách. Những cảm xúc như ghen tuông, giận dữ, tủi thân, đố kỵ, oán trách, trống rỗng, chúng không phải kẻ thù. Chúng là thông điệp. Nhưng từ nhỏ ta được dạy: đừng giận, đừng buồn, đừng ích kỷ, phải tích cực lên.
Và thế là ta học cách đè nén bóng tối xuống đáy lòng, rồi gọi đó là tu tập. Nhưng bóng tối không biến mất khi bị đè xuống. Nó chờ một lúc bạn mệt, chờ một mối quan hệ thân, chờ một biến cố đủ lớn, rồi nó trồi lên, không xin phép. Bạn có để ý không? Những lúc bạn bùng nổ cảm xúc, thường không phải vì chuyện đang xảy ra, mà vì một ký ức cũ vừa được kích hoạt. Một ánh nhìn làm bạn thấy bị coi thường, một câu nói khiến bạn thấy không đủ tốt, một sự im lặng làm bạn sợ bị bỏ rơi. Đó không phải yếu đuối, đó là bóng tối đang gõ cửa để được nhìn thấy. Thức tỉnh không phải là luôn tích cực. Thức tỉnh là thành thật với toàn bộ trải nghiệm làm người, bao gồm cả những suy nghĩ xấu hổ, những mong muốn không đẹp, những cảm xúc bạn từng ghét ở chính mình. Khi bạn dám nhìn, chúng mất quyền điều khiển. Bóng tối chỉ có sức mạnh khi bạn phủ nhận nó. Khi bạn nói, tôi không nên cảm thấy thế này, tôi xấu xa khi nghĩ vậy, tôi sai rồi. Bóng tối lớn lên trong im lặng và phán xét. Nhưng khi bạn thì thầm, và hóa ra mình đang đâu, đây là phần từng bị bỏ quên, bóng tối bắt đầu tan chảy. Có một sự thật rất sâu: những người có ánh sáng mạnh là những người đã đi rất sâu vào bóng tối của mình, không phải để ở đó, mà để ôm lấy nó. Bóng tối dạy bạn biết ranh giới, biết tự trọng, biết điều gì làm bạn tổn thương, biết điều gì là thật. Không có bóng tối, ánh sáng sẽ trở nên giả tạo. Hãy thử làm một điều rất nhẹ. Lần tới khi một cảm xúc xấu xuất hiện, đừng sửa, đừng phân tích, đừng thiền để đè nó xuống. Chỉ hỏi thầm, người đến để dạy ta điều gì? Rồi lắng nghe bằng trái tim, không bằng lý trí. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy phía sau cơn giận là nỗi sợ, phía sau sự đố kỵ là khao khát được công nhận, phía sau oán trách là một vết thương chưa lành, và phía sau tất cả là một trái tim đang muốn được yêu. Khi bạn không còn chạy trốn bóng tối, bạn không còn sợ ánh sáng, vì lúc đó bạn hiểu một điều rất tinh: tôi đủ rộng để chứa cả hai. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào những dấu hiệu rất tinh tế. Khi bạn đồng bộ tần số vũ trụ, những điều không còn là ngẫu nhiên. Phần 9, bạn không cần hoàn hảo, chỉ cần chân thật. Có một gánh nặng rất âm thầm mà nhiều người mang theo suốt cả đời. Phải trở nên tốt hơn thì mới xứng đáng được yêu. Bạn cố gắng nói đúng, sống đúng, nghĩ tích cực, tu tập cho đúng cách, nhưng càng cố, bên trong lại càng mệt. Không phải vì bạn sai, mà vì bạn đang cố trở thành một phiên bản không phải là mình. Sự thật rất dịu dàng này, có thể bạn chưa từng được nghe. Bạn không được chữa lành khi trở nên hoàn hảo. Bạn được chữa lành khi được là chính mình. Hoàn hảo là một khái niệm của cái tôi. Chân thật là ngôn ngữ của linh hồn. Hoàn hảo thì căng thẳng, chân thật thì thở ra. Khi bạn cố hoàn hảo, bạn che giấu nỗi buồn. Bạn mỉm cười khi đang vỡ. Bạn tỏ ra ổn khi bên trong rối loạn. Và rồi bạn tự hỏi, tại sao tu tập rồi mà vẫn thấy trống rỗng? Bởi vì ánh sáng không đi qua mặt nào. Ánh sáng chỉ đi qua nơi bạn dám mở ra. Phật không dạy bạn phải trở thành người không có khổ đau. Phật dạy bạn thấy rõ khổ đau mà không chối bỏ nó. Giác ngộ không phải là không còn yếu đuối. Giác ngộ là không còn ghét sự yếu đuối của mình. Có những lúc bạn vẫn khen, vẫn buồn, vẫn mệt, vẫn muốn trốn. Không sao cả. Chân thực không phải là tôi ổn. Chân thật là tôi đang như thế này và tôi không bỏ rơi mình. Khi bạn dám sống chân thật,
Bạn không còn cần được công nhận. Bạn không cần chứng minh mình đã cao. Bạn không so mình với hành trình của ai khác. Bạn đứng rất yên trong chính đời sống của mình. Người chân thật không ồn ào. Họ không rao giảng. Họ không thuyết phục. Sự hiện diện của họ đã đủ làm người khác thấy an. Có một khoảnh khắc rất quan trọng trên con đường này khi bạn ngừng hỏi tôi phải sửa gì nữa, và bắt đầu hỏi tôi đang chối bỏ phần nào của mình. Ngay lúc đó, bạn quay về nhà. Chân thực không làm bạn thấp đi, nó làm bạn người hơn. Và chính trong sự người đó, ánh sáng tự nhiên tỏa ra. Hãy nhớ điều này thật nhẹ. Bạn không đến đây để trở thành hình mẫu. Bạn đến đây để trở thành chính mình trọn vẹn. Và khi bạn thôi cố hoàn hảo, cuộc đời bắt đầu thở cùng bạn. Câu chuyện cánh cửa không khóa và người lữ khách tự do. Ở một ngôi làng nọ, có một người đàn ông sống trong một ngôi nhà cũ kỹ suốt 40 năm. Ngôi nhà ấy tối tăm, ẩm thấp và đầy những đồ đạc sức mẻ mà ông không bao giờ nỡ vứt đi. Ông thường xuyên than thở về sự ngột ngạt, nhưng mỗi khi có ai đó mời ông bước ra ngoài, ông lại sợ hãi lắc đầu. Ngoài kia lạ lẫm quá, thà ở đây tuy khổ, nhưng tôi đã quen thuộc với từng vết nứt trên tường này rồi. Một đêm nọ, trong giấc mơ, ông thấy một đứa trẻ nhỏ ngồi khóc ở góc tối nhất của ngôi nhà. Đứa trẻ ấy gầy gò, đôi mắt đầy sợ hãi, nhưng lại có nét mặt giống hệt ông lúc nhỏ. Ông tiến lại gần, định an ủi, thì đứa trẻ ngước lên hỏi tại sao ông lại nhốt con ở đây lâu thế. Con muốn nhìn thấy mặt trời. Ông bàng hoàng nhận ra bấy lâu nay ông không phải đang sống trong một ngôi nhà, mà đang sống trong một nhà tù tần số do chính mình xây nên bằng những ký ức tổn thương. Đứa trẻ ấy chính là linh hồn của ông, đang bị giam cầm bởi nỗi sợ hạnh phúc. Sáng hôm sau tỉnh dậy, ông quyết định bước đến cánh cửa chính mà ông hằng sợ hãi. Ông hít một hơi thật sâu, đôi bàn tay run rẩy chạm vào tay nắm cửa. Ông đã chuẩn bị tâm lý để dùng hết sức bình sinh phá khóa, nhưng lạ thay, chỉ cần một cái chạm nhẹ, cánh cửa đã tự động mở tung. Hóa ra, cánh cửa ấy chưa bao giờ khóa. Cái khóa duy nhất nằm ở trong tâm trí ông, nơi ông tin rằng mình không xứng đáng được tự do. Bước ra ngoài, ông không còn cố tỏ ra mạnh mẽ hay giỏi giang nữa. Ông để mặc cho những giọt nước mắt chảy dài trên má, mặc cho cơn gió lạ làm rối mái tóc. Lần đầu tiên sau 40 năm, ông không cần phải hoàn hảo, ông chỉ cần chân thật với nỗi xúc động của mình. Ông nhận ra rằng thế giới ngoài kia không trừng phạt ông, nó chỉ chờ ông đủ dũng cảm để bước ra và nhận lấy ánh sáng vốn dĩ luôn thuộc về mình. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào những dấu hiệu rất tinh tế. Khi bạn đồng bộ tần số vũ trụ, những điều bạn gọi là trùng hợp sẽ bắt đầu nói chuyện với bạn. Phần 10. Dấu hiệu đồng bộ tần số với vũ trụ. Có những khoảnh khắc trong đời, bạn không còn cảm thấy mình đang đi tìm nữa. Mọi thứ bắt đầu tự đến. Không ồn ào, không kịch tính, chỉ là đúng lúc một cách kỳ lạ. Đó là khi bạn đang đồng bộ tần số với vũ trụ. Đồng bộ không có nghĩa là mọi thứ hoàn hảo. Nó có nghĩa là bên trong và bên ngoài không còn đối nghịch. Bạn thôi chống lại những gì đang xảy ra, và cuộc sống thôi chống lại bạn. Dấu hiệu đầu tiên, sự nhẹ bên trong. Bạn không còn cố giải thích cuộc đời, không còn tranh cãi với thực tại. Những việc từng khiến bạn căng thẳng bỗng không còn chạm sâu như trước. Không phải vì bạn vô cảm, mà vì bạn đã đứng ở một tầng ý thức khác. Dấu hiệu thứ hai, những trùng hợp lặp lại. Bạn nghĩ đến ai đó, người đó nhắn tin. Bạn tìm câu trả lời, một câu nói xuất hiện đúng lúc. Bạn lạc lối, một thông điệp chạm trúng tim. Vũ trụ không gửi phép màu, vũ trụ phản hồi sự sẵn sàng. Dấu hiệu thứ ba, những mối quan hệ thay đổi tự nhiên. Có người rời đi, không còn đau như trước. Có người đến rất nhẹ, rất thật, không cần níu kéo.
không cần giải thích. Khi tần số thay đổi, những gì không còn phù hợp tự rơi xuống. Dấu hiệu thứ tư, bạn không còn hấp tấp. Bạn không còn cần phải kịp, không còn so sánh hành trình của mình. Bạn làm mọi thứ chậm hơn, nhưng hiệu quả hơn. Vì bạn không còn chạy bằng sợ hãi, bạn đi bằng sự tin cậy. Dấu hiệu thứ năm, niềm tin không cần lý do. Bạn không còn cần kiểm soát mọi thứ, không cần biết vì sao mọi chuyện xảy ra. Bên trong có một cảm giác rất lạ. Mọi thứ đang ổn, ngay cả khi tôi chưa hiểu. Đó không phải ngây thơ, đó là trí tuệ sau tổn thương. Dấu hiệu thứ sáu, bạn bắt đầu nghe được sự dẫn dắt. Không phải giọng nói, mà là cảm giác rất rõ. Nên dừng, nên đi, nên buông, nên ở lại. Trực giác lúc này không còn lẫn với sợ hãi. Dấu hiệu thứ bảy, bạn thấy lòng biết ơn ngay cả trong thử thách. Không phải vì bạn thích đau khổ, mà vì bạn thấy được ý nghĩa đang hình thành. Bạn hiểu rằng không có trải nghiệm nào đến để phá bạn, chúng đến để mở bạn ra. Khi đồng bộ tần số, bạn không trở nên cao hơn, bạn trở nên thật hơn. Không cần chứng minh, không cần vội vã, không cần hỏi bao giờ mới tới. Vì bạn biết mình đang ở đúng chỗ. Hãy nhớ điều này rất khẽ. Vũ trụ không chọn người hoàn hảo. Vũ trụ cộng hưởng với người thành thật. Và khi bạn sống đúng với tần số của mình, cuộc đời sẽ bắt đầu nói chuyện lại với bạn. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào một lời mời rất mạnh. Ra khỏi vùng luân hồi cũ khi bạn thôi chọn đau khổ quen thuộc. Phần 12. Ra khỏi vùng luân hồi cũ khi bạn thôi chọn đau khổ quen thuộc. Luân hồi không chỉ là chuyện kiếp sau. Luân hồi đang xảy ra ngay trong đời này. Mỗi khi bạn chọn im lặng thay vì nói thật, chọn chịu đựng thay vì đặt ranh giới, chọn người làm bạn đâu vì nó quen, chọn nói buông cú vì sợ điều mới, một dòng luân hồi được lặp lại. Luân hồi cũ không phải do nghiệp nặng, nó tồn tại vì ý thức chưa thay đổi. Bạn không bị mắc kẹt, bạn đang ở lại vì quen. Có những nỗi đau bạn biết rất rõ, nó sẽ làm bạn mệt, nó sẽ làm bạn nhỏ lại, nó sẽ lấy đi ánh sáng của bạn. Nhưng bạn vẫn chọn, không phải vì bạn ngu ngốc, mà vì đau khổ quen thuộc tạo cảm giác an toàn. Dùng luân hồi cũ nói với bạn, ít ra mình biết nó sẽ đâu thế nào. Cái mới chưa chắc tốt. Đừng thay đổi, lỡ tệ hơn thì sao? Đó không phải trực giác, đó là ký ức tổn thương đang giữ quyền lái. Ra khỏi luân hồi không cần bùng nổ, không cần tuyên bố, không cần cắt đứt ồn ào. Nó bắt đầu bằng một lựa chọn rất nhỏ. Không phản bội cảm xúc của mình, không tự biện minh cho điều làm mình đau, không ở lại nơi mình phải co lại để dựa. Khoảnh khắc bạn nói đủ rồi, không giận dữ, không oán trách, chỉ là rõ ràng. Luân hồi cũ bắt đầu tan. Bạn sẽ thấy sợ vì phụng cố sự đau nhưng quen. Bạn sẽ thấy trống vì bạn đã gỡ một vai diễn lâu năm. Đừng quay lại chỉ để lấp đầy khoảng trống đó. Khoảng trống ấy là đất mới. Ra khỏi luân hồi không có nghĩa là đời hết khổ. Nó có nghĩa là bạn không còn chọn khổ một cách vô thức. Khi khổ đến, bạn ở cùng đó, không đồng nhất, không dựng nhà trong đó. Có một dấu hiệu rất rõ. Khi bạn thật sự bước ra, bạn không còn ghét người làm bạn đâu. Bạn chỉ không ở lại nữa, không cam phẫn, không trả đũa, chỉ là rời đi trong tỉnh thức. Đó là tự do. Không phải tự do làm gì cũng được, mà là tự do không lặp lại chính mình trong phiên bản cũ.
Hãy nhớ điều này thật sâu. Luân hồi kết thúc khi bạn không còn chọn đau khổ vì sợ hãi, và khoảnh khắc bạn chọn mình, không ai mất cả. Chỉ có một linh hồn bước ra ánh sáng. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ bước vào giai đoạn rất lớn của tập thể. Thanh lọc lớn 2026 đến 2027. Điều gì đang được mời gọi buông xuống? Phần 13. Thanh lọc lớn 2026 đến 2027. AI sẽ trụ, AI sẽ rơi. Có những giai đoạn trong lịch sử loài người không ồn ào bằng chiến tranh, không dữ dội bằng thiên tai, nhưng sâu và quyết liệt hơn rất nhiều. 2026 đến 2027 là một giai đoạn như thế. Không phải ngày tận thế, không phải lời đe dọa, mà là một cuộc thanh lọc bằng ý thức. Thanh lọc lớn không đến từ bên ngoài, nó bắt đầu từ bên trong mỗi con người. Những gì không còn thật sẽ không thể đứng vững. Những gì xây trên sợ hãi, giả tạo, tham lam, kiểm soát, chối bỏ sự thật sẽ tự rơi, không cần ai đẩy. Bạn sẽ thấy những mối quan hệ đột ngột tan, những hệ thống từng bền bỗng lung lay, những niềm tin cũ không còn thuyết phục, những vai diễn không còn đóng nổi. Không phải vì cuộc đời ác hơn, mà vì ánh sáng đã mạnh hơn. Thanh lọc không hỏi bạn đúng hay sai. Nó chỉ hỏi bạn có đang sống thật không? Ai sẽ trụ? Không phải người mạnh nhất, không phải người thông minh nhất, không phải người có nhiều quyền lực nhất, mà là người biết quay về bên trong, biết buông khi cần buông, không bám vào hình ảnh cũ của mình, không sống bằng nỗi sợ mất mặt. Ai sẽ rơi? Không phải vì họ xấu, mà vì họ cố giữ lại những gì đã hết hạn. Cố níu một mối quan hệ đã chết, cố bảo vệ một cái tôi không còn thật, cố sống theo khuôn cũ khi linh hồn đã lớn. Cái rơi không phải là con người, cái rơi là lớp vỏ. Thanh lọc lớn sẽ làm nhiều người hoang mang vì những thứ từng cho cảm giác an toàn biến mất, những kế hoạch từng chắc chắn tan rã, những định nghĩa về thành công không còn ý nghĩa. Nhưng với người đã tỉnh, đây không phải sụp đổ, đây là giải phóng. Nếu bạn đang cảm thấy muốn sống đơn giản hơn, không còn ham tranh hơn thua, nhạy cảm hơn với sự giả, không chịu nổi những gì lệch với sự thật, đừng sợ, bạn không tụt lại. Bạn đang đi trước nhịp cũ. Thanh lọc lớn không yêu cầu bạn phải làm gì ghê gớm. Nó chỉ mời bạn sống thật hơn một chút, lắng nghe cơ thể nhiều hơn, nói thật với lòng mình, buông những điều làm bạn có lại. Có thể bạn sẽ mất một số người, một số vai trò, một số niềm tin, nhưng bạn sẽ không mất chính mình. Và đó là điều quan trọng nhất. Hãy nhớ điều này thật sâu. Thứ gì rơi trong giai đoạn này là thứ không thể đi tiếp cùng linh hồn bạn. Bạn không bị bỏ lại, bạn đang được nhẹ đi. Câu chuyện cánh rừng trút lá và mùa xuân trong tâm. Có một cây cổ thụ đứng giữa một thung lũng rộng lớn. Suốt nhiều năm, cây luôn cố gắng giữ lại tất cả những chiếc lá của mình, kể cả những lá đã khô héo và úa vàng. Cây sợ rằng nếu để lá rơi, mình sẽ trở nên trần trụi, yếu ớt và cô độc trước gió bão. Đó chính là vòng luân hồi của sự sợ hãi mà cây tự tạo ra cho mình. Một năm nọ, một luồng gió lạ thổi qua thung lũng, mạnh mẽ và tinh khiết hơn bao giờ hết. Người ta gọi đó là luồng gió của sự thanh lọc. Gió không đến để phá hủy, gió đến để mời gọi sự đổi thay. Những cây xung quanh bắt đầu thả mình theo gió, trút bỏ những lớp lá cũ kỹ để lộ ra những mầm non đang chờ đợi bên dưới lớp vỏ xù xì. Cây cổ thụ ban đầu vẫn cố bám víu, nhưng khi nhìn thấy những trùng hợp kỳ lạ như những chú chim chỉ đậu trên những cành cây đã trút lá,
hay ánh nắng mặt trời chỉ chạm được vào lòng đất khi tán lá đã thưa đi, cây chợt hiểu ra. Cây nhận ra rằng việc giữ lại những gì đã chết chỉ làm mình thêm nặng nề và kiệt quệ. Cây khẽ thả lỏng mình, từng chiếc lá vàng, những ký ức tổn thương, những vai diễn mạnh mẽ giả tạo bấy lâu nay theo gió mà bay đi. Trong khoảnh khắc trần trụi nhất, cây không thấy mình yếu đi. Ngược lại, cây thấy mình nhẹ bẫng, đồng bộ hoàn toàn với nhịp thở của đất trời. Khi mùa đông đi qua, trong khi những loài cây cố chấp giữ lá cũ bị mục nát và gãy đổ dưới sức nặng của tuyết, thì cây cổ thụ lại bừng lên những mầm xanh rực rỡ nhất. Nó hiểu rằng thanh lọc không phải là mất mát, thanh lọc là sự chuẩn bị cho một sự sống vĩ đại hơn. Bạn thân mến, giai đoạn 2026 đến 2027 này cũng vậy. Nếu có điều gì đó đang rời bỏ bạn, đừng oán trách, hãy để nó đi. Bởi vì chỉ khi đôi tay bạn trống không, vũ trụ mới có thể đặt vào đó những món quà mới của ánh sáng và tự do. Phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào cốt lõi của thức tỉnh. Thức tỉnh không phải trốn chạy mà là sống thành phép màu. Phần 14, thức tỉnh không phải trốn chạy cuộc đời. Có một hiểu lầm rất lớn trên con đường tâm linh. Thức tỉnh là rời bỏ cuộc đời, rời bỏ công việc, rời bỏ trách nhiệm, rời bỏ mối quan hệ, rời bỏ thế giới ồn ào. Nhưng đó không phải thức tỉnh. Đó chỉ là một hình thức trốn chạy tinh tế. Thức tỉnh không kéo bạn ra khỏi đời. Thức tỉnh đặt bạn vào đời một cách trọn vẹn hơn. Bạn vẫn làm việc, yêu thương, đối diện thử thách, chăm sóc thân xác, trả hóa đường. Nhưng bạn không còn đánh mất mình trong đó. Người chưa tỉnh sống trong cuộc đời và tin rằng đây là tất cả. Người thức tỉnh sống trong cuộc đời và biết rằng đây là một phần của hành trình rộng lớn hơn. Thức tỉnh không làm bạn lạnh lùng. Nó làm bạn ấm hơn nhưng không chín mắt. Bạn yêu sâu nhưng không sở hữu. Bạn quan tâm nhưng không kiểm soát. Bạn cho đi nhưng không đánh mất ranh giới. Có những người nói, tu rồi sao vẫn buồn, thức tỉnh rồi sao còn khóc, vì họ nhầm lẫn giữa thức tỉnh và vô cảm. Thức tỉnh không làm bạn mất cảm xúc. Nó làm bạn không còn bị cảm xúc điều khiển. Người thức tỉnh vẫn đau khi mất mặt, vẫn buồn khi chia ly, vẫn mệt khi tổn thương. Nhưng họ không dựng nhà trong nỗi đau. Họ đi qua, không ở lại. Thức tỉnh không khiến bạn cao hơn người khác. Nó khiến bạn bớt phán xét hơn. Bạn hiểu rằng mỗi người đang ở đúng bài học. Không ai cần bị đánh thức. Ánh sáng không thể ép buộc. Bạn sống như một ngọn đèn, không như một cái loa. Một dấu hiệu rất rõ của thức tỉnh thật sự. Bạn sống đơn giản hơn, nhưng sâu sắc hơn. Ít chướng mình, ít tranh cãi, ít cần đúng, nhưng nhiều hiện diện, nhiều lắng nghe, nhiều yêu thương thật. Thức tỉnh không phải bỏ đời để lên núi, mà là mang sự tỉnh thức vào từng khoảnh khắc đời thường. Khi bạn rửa bát, khi bạn chăm con, khi bạn nói lời khó nói, khi bạn chọn im lặng đúng lúc, đó mới là tu thực. Có một câu rất đẹp của Phật giáo: ở đời mà không nhiễm đời. Không phải quay lưng, mà là ở giữa mà không lạc. Nếu bạn đang thức tỉnh, bạn sẽ thấy mình không còn chạy theo những thứ từng hấp dẫn, không còn sợ bị hiểu lầm, không còn cần ai công nhận mình cao. Bạn chỉ muốn sống cho đúng. Hãy nhớ điều này thật nhẹ. Thức tỉnh không phải là thoát khỏi cuộc đời. Thức tỉnh là sống trọn vẹn trong cuộc đời mà không đánh mất linh hồn mình. Câu chuyện vị thầy trong căn bếp nhỏ. Có một người thanh niên trẻ tuổi, sau nhiều năm bôn ba tìm kiếm sự giác ngộ qua các trang sách và những chuyến đi xa, anh tìm đến gặp một vị thiền sư đang sống ẩn dật tại một ngôi làng nhỏ.
Anh cung kính hỏi: "Thưa thầy, sau khi thức tỉnh, cuộc sống của thầy có biến thành phép màu không? Thầy có nhìn thấy ánh sáng hào quang hay thực hiện được những điều phi thường không?" Vị thiền sư mỉm cười, không trả lời ngay. Ông dắt anh vào bếp, bắt đầu nhóm lửa, vo gạo và thái rau. Ông làm mọi việc một cách chậm rãi, tĩnh lặng nhưng vô cùng uyển chuyển. Sau khi bữa cơm đơn sơ hoàn tất, ông mới ôn tồn nói: "Trước khi thức tỉnh, ta gánh nước, ta bữa củi và ta nấu cơm. Sau khi thức tỉnh, ta vẫn gánh nước, bữa củi và nấu cơm." Chàng trai ngơ ngác: "Vậy thì có gì khác biệt đâu, thưa thầy?" Vị thiền sư nhìn vào mắt anh, ánh mắt trong veo như nước mùa thu. "Khác chứ. Trước đây khi gánh nước, ta chỉ mong cho xong để đi nghỉ. Khi bữa củi, ta lo lắng về việc ngày mai. Khi nấu cơm, lòng ta đầy những bực dọc và toan tính. Ta ở đó, nhưng tâm ta ở nơi khác. Còn bây giờ, khi gánh nước, ta cảm nhận được hơi lạnh của gầu nước và sự vững chãi của đôi chân. Khi nấu cơm, ta thấy được phép màu của ngọn lửa và lòng biết ơn sâu sắc đối với hạt gạo. Ta không còn trốn chạy khoảnh khắc này để tìm kiếm một thiên đường nào khác, bởi vì thiên đường chính là việc ta đang hiện diện trọn vẹn ở đây." Chàng trai im lặng. Anh chợt hiểu ra thức tỉnh không phải là bay lên trời xanh, mà là đặt đôi chân xuống đất một cách tỉnh thức nhất. Phép màu không nằm ở những điều kỳ bí, mà nằm ở việc ta có thể mỉm cười và bình an ngay giữa những bộn bề, hóa đơn và những trách nhiệm thường nhật. Phần cuối, chúng ta sẽ khép lại bằng một lời nhắc rất sâu: bạn đã sẵn sàng và phép màu bắt đầu từ đây. Phần 15, lời khẳng định cuối: tôi đã sẵn sàng. Nếu bạn còn ở đây, nếu bạn vẫn đang lắng nghe những lời này, thì xin hãy biết một điều rất nhẹ: không phải ngẫu nhiên. Bạn đã đi qua rất nhiều tầng cảm xúc. Có những đoạn khiến tim bạn trùng xuống. Có những đoạn khiến bạn thấy mình trong đó, trần trụi, thật thà, không còn muốn trốn chạy. Và giờ đây, chúng ta không cần thêm tri thức, không cần thêm khái niệm, chỉ cần một sự thừa nhận từ bên trong. Bạn không cần trở thành ai khác, không cần phải cao rung động hơn người khác, không cần phải chứng minh mình đã thức tỉnh. Chỉ cần thành thật. Hãy đặt một tay lên tim, thở thật chậm và lắng nghe chính mình. Bạn có thể nói thầm hoặc chỉ cảm nhận trong im lặng: tôi đã sẵn sàng. Sẵn sàng buông những đau khổ không còn cần thiết. Sẵn sàng rời khỏi vai nạn nhân mà mình từng quen thuộc. Sẵn sàng ngừng trách móc bản thân vì những lựa chọn cũ. Tôi đã sẵn sàng. Sẵn sàng sống chậm hơn, nhưng thật hơn. Sẵn sàng lắng nghe cơ thể, cảm xúc, linh hồn mình, thay vì chạy theo kỳ vọng của thế giới. Bạn không cần biết con đường phía trước trông như thế nào. Bạn chỉ cần biết rằng mình không còn quay lưng lại với chính mình nữa. Tôi đã sẵn sàng đối diện nỗi sợ, mà không để nỗi sợ điều khiển. Sẵn sàng ở lại với cảm xúc, thay vì chạy trốn hay che đậy. Sẵn sàng tha thứ, không phải vì người khác xứng đáng, mà vì trái tim bạn xứng đáng được nhẹ hơn. Nếu có lúc bạn lại mệt, lại nghi ngờ, lại thấy mình tụt tần số, xin đừng tự trách. Thức tỉnh không phải là đi thẳng lên ánh sáng. Thức tỉnh là dám quay lại ôm lấy chính mình, ngay cả khi mình đang ở trong bóng tối. Và bạn đang làm điều đó rồi. Tôi đã sẵn sàng sống một đời không hoàn hảo, nhưng chân thật. Sẵn sàng chọn bình an thay vì hơn thua. Sẵn sàng tin rằng mọi điều đến với mình đều có lý do để trưởng thành, không phải để trừng phạt. Bạn không cần vội, không cần ép mình phải khác ngay. Chỉ cần mỗi ngày nhẹ hơn một chút với chính mình. Đó đã là một cuộc cách mạng rất lớn. Và nếu hôm nay, chỉ cần một khoảnh khắc thôi, bạn cảm thấy lòng mình chịu lại, hơi thở sâu hơn, ánh mắt mềm hơn,
thì hãy mỉm cười rất khẽ. Bởi vì ở khoảnh khắc đó, bạn không còn lạc lối nữa. Bạn đang ở đây, trong cơ thể này, trong đời sống này, và bạn đã sẵn sàng sống nó bằng tất cả sự tỉnh thức và từ bi. Hãy để câu khẳng định này không chỉ là lời nói, mà là năng lượng bạn mang theo khi bước ra đời sống. Tôi đã sẵn sàng sống, sẵn sàng yêu, sẵn sàng trở về là chính mình. Cảm ơn bạn vì đã ở lại đến giây phút này. Cảm ơn bạn vì đã cho phép mình lắng nghe, không chỉ những lời nói, mà là tiếng thì thầm rất nhỏ từ bên trong chính bạn. Giữa một thế giới vội vã, việc bạn chọn dừng lại, chọn ngồi yên, chọn lắng nghe một cách trọn vẹn đã là một hành động rất dũng cảm. Mình chúc bạn những ngày tới ngủ sâu hơn, ăn uống chậm hơn, thở sâu hơn, và đối xử với chính mình dịu dàng hơn một chút mỗi ngày. Chúc bạn bình an, ngay cả khi cuộc đời chưa kịp hiện. Chúc bạn đủ sáng để không lạc mình, và đủ mềm để không làm tổn thương chính mình nữa. Nếu video này đã chạm vào bạn dù chỉ một khoảnh khắc, nếu bạn cảm thấy mình không còn cô đơn trong hành trình thức tỉnh này, bạn có thể đăng ký kênh để chúng ta còn gặp lại nhau trong những không gian chậm, sâu và rất thật như thế này. Và nếu bạn nghĩ rằng ai đó ngoài kia đang cần nghe những lời này, hãy chia sẻ video như một lời chúc lành, không cần nói gì thêm. Cảm ơn bạn vì đã hiện diện. Chúc bạn luôn nhớ rằng bình an không ở đâu xa. Nó bắt đầu từ khoảnh khắc bạn quay về với chính mình.